Câu chuyện Chú Tiểu bên thầy. Khi trưởng lão Thích Thông Lạc tu xong và mẹ thầy qua đời, ngôi chùa am đơn sơ, giản dị càng trở nên vắng vẻ hơn. Lúc ấy, thầy quyết định sang nhà chú Năm, người em ruột kế cận với mình, để xin một người cháu về dãy tu tập, trông nom chùa và nối tiếp mạng mạch chánh pháp. Thầy đến nhà chú Năm và hỏi thăm. Chú có đông con vậy, cho thầy xin một đứa để thầy dạy tu tập và nối tiếp ông cha mình được không chú? Cậu bé Ấn đang chơi dưới nhà, nghe được thầy nói vậy, cậu liền hổ hởi chạy từ dưới nhà lên. Cậu bé khoanh tay lễ phép thưa. Thưa thầy, thầy cho con theo thầy với. Chú Năm, cha của bé Ấn thấy vậy, cũng đồng ý cho con mình theo thầy. Kể từ đó, cậu bé theo thầy về chùa, chú được một chỗ riêng. Khi đó Ấn mới được khoảng 8 tuổi, thầy muốn rèn luyện chú tập sống một mình cho quen, nên sắp xếp cho sống một mình trong một chiếc am thất nhỏ bằng tre liếp. Hồi trước, sống với cha mẹ và các anh chị em đã quen, bây giờ sống một mình, cậu bé Ấn rất sợ, nhất là sợ ma. Khi màn đêm buông xuống, bóng tối phủ trùm, chỉ cần tiếng động nhỏ cũng làm chú giật mình. Chú trùm chăn kín cả đầu khi ngủ, dù nóng vã mồ hôi cũng không dám mở ra. Một đêm, thầy ghé thăm, nhẹ nhàng gõ cửa nhưng không nghe tiếng trả lời. Thầy nói, Thầy nè, không có ma cỏ gì đâu con hãy mở cửa cho thầy vào. Nghe tiếng thầy, bé Ấn mừng quá chạy ra. Thầy vào nhà, nhẹ nhàng an ủi và ngồi chơi một lúc, cậu bé Ấn ngủ lúc nào không hay. Sáng hôm sau, thầy qua mở cửa sớm và hỏi, Con còn sợ ma nữa không? Cậu bé Ấn lo lắng đáp, Dạ, con vẫn còn sợ thầy ơi. Thầy nhìn cậu bé, nhẹ nhàng trả lời, Không có ma gì đâu con đừng có sợ. Thôi, nếu con còn sợ, thì hãy qua ở với thầy và tập từ từ cho quen vậy. Được qua ở cùng thầy, chú vui mừng lắm. Đêm nào chú cũng thấy thầy ngồi làm việc cho tới khuya. Một hôm, bất chợt thức giấc, chú thấy thầy ngồi thiền với dáng ngồi rất đẹp. Nhìn thầy rất lâu, thấy thầy ngồi mãi không động đậy nên chú rất tò mò. Chú mạnh dạn tiến tới hỏi thầy. Thưa thầy, thầy ngồi như vậy để làm chi vậy thầy? Thầy mỉm cười bảo, Thầy ngồi tướng phước điền như Phật để làm Phật đó con. Nghe thầy dạy, chú càng thích nhiều hơn. Đêm đến, chú muốn ngồi được như thầy, chú ngồi chéo chân, lưng thẳng, mắt nhìn xuống, cố gắng ngồi thật yên. Nhưng mới ngồi một lúc, chân chú bắt đầu tê, giáng thêm chút nữa thì cảm giác đau đớn xuất hiện, mồ hôi tuôn ra ướt đẫm trên áo chú. Không chịu đựng được nữa, chú đành bung chân ra thôi. Lần sau, chú muốn ngồi lâu như thầy nên nghĩ cách và chuẩn bị một sợi dây. Chú ngồi xuống thật ngay ngắn, sau đó lấy dây cột hai chân lại, sửa lưng cho thẳng, bắt đầu ngồi thiền. Lần này, chú tự tin vào khả năng của mình lắm. Chú ngồi yên được một lúc, hai chân bắt đầu tê buốt, cơn đau mỗi lúc một tăng. Nhưng chú càng quyết tâm để ngồi lâu hơn. Đau quá, chịu không nổi, chú cúi xuống mở dây ra, nhưng không mở được. Chú ngồi xoay sở mãi, nhưng không tài nào mở ra. Đang lúc khó khăn, bối rối, thầy nhẹ nhàng bước tới. Thầy giúp Ấn cởi sợi dây trói chân, nhưng gút thắt quá chặt, thầy phải dùng dao để cắt. Hai chân được tự do, mọi cơn đau tan biến, chú thấy nhẹ nhàng và thoải mái vô cùng. Thầy nhìn chú rồi bảo, Con còn nhỏ mà ngồi thiền nhiều để làm chi? Phải biết lượng sức mình vừa đủ con ạ. Trói chân đau là tự làm khổ mình rồi đó con. Cậu bé Ấn cười. Dạ vâng, con biết rồi thầy ạ. Con xin cảm ơn thầy. Cậu bé rất biết ơn thầy. Tình thầy trò ấm áp làm cậu thật là hạnh phúc. Kể từ đó, ở bên cạnh thầy, cậu bé Ấn lớn dần trong sự quan tâm, chăm sóc và tràn đầy lòng yêu thương của thầy. Hai thầy trò sớm tối bên nhau, cùng chia sẻ mọi việc, ấm lạnh cùng nhau. Sống gần thầy rất bao dung và độ lượng. Thầy luôn thương yêu và tha thứ, dạy cho cậu bé Ấn những bài học đạo đức làm người vô cùng quý giá. Lòng quý kính và tin tưởng tuyệt đối của cậu đối với thầy càng lớn mãi lên theo thời gian. Đến tuổi trưởng thành, thầy cho chú xuất gia và đặt tên là Mật Hạnh. Mật Hạnh trở thành người hạnh phúc nhất trên đời này. Vì cậu được nuôi lớn và dạy dỗ bởi một bậc A-la-hán,
đó là trưởng lão Thích Thông Lạc.